Gia đình ông Minh sống trong một ngôi làng nhỏ, nơi mà nhịp sống bình dị trôi qua từng ngày. Cánh đồng lúa bạt ngàn xanh mướt, những buổi chiều tà vàng vọt, tiếng cười đùa của bọn trẻ vang vọng khắp nơi, tất cả tạo nên một bức tranh thanh bình tưởng chừng như không thể có bất cứ biến cố nào xảy ra. Nhà ông Minh là một trong những gia đình được mọi người ngưỡng mộ, là biểu tượng của sự gắn kết, của tình yêu và niềm vui trong cuộc sống đơn giản. Ông Minh, người đàn ông cao lớn, mái tóc đã bạc vì năm tháng vất vả, nhưng ánh mắt sáng ngời một niềm tin mạnh mẽ vào cuộc sống. Bà Lan, vợ ông, là một người phụ nữ dịu dàng nhưng đầy kiên cường. Mặc dù đôi tay bà nứt nẻ vì công việc đồng áng vất vả, nhưng trong nhà lúc nào cũng có một bầu không khí ấm cúng, yêu thương. Họ sinh được hai cô con gái Mai và Lan. Mai, cô con gái lớn, từ bé đã thể hiện sự chín chắn vượt bậc so với tuổi. Dù là trong những lúc gia đình khó khăn nhất, cô luôn là người trấn an mọi người bằng sự kiên cường và quyết đoán. Những buổi tối, khi cha mẹ mệt mỏi trở về từ đồng ruộng, Mai luôn là người chuẩn bị bữa cơm, giúp đỡ công việc nhà. Cô không bao giờ tỏ ra yếu đuối hay than vãn, dù bên trong có thể là những nỗi niềm thầm kín mà không ai biết. Lan, cô con gái út, lại là người hoàn toàn trái ngược. Cô dịu dàng và xinh đẹp, lúc nào cũng nở nụ cười trên môi, là niềm tự hào của cả gia đình. Mọi người trong làng yêu mến Lan vì vẻ đẹp hiền hòa, vì tính tình nhạy cảm và dễ gần. Lan luôn là người tạo nên không khí vui tươi trong gia đình. Cô có một tài năng đặc biệt là hát ru, và mỗi khi cất tiếng hát, không chỉ các em nhỏ mà ngay cả những người lớn cũng phải ngẩn ngơ lắng nghe. Nhìn bề ngoài, gia đình ông Minh có vẻ là một tổ ấm hoàn hảo, một mô hình lý tưởng của cuộc sống ở nông thôn. Nhưng chính trong những khoảnh khắc tưởng chừng như bình yên ấy lại tiềm ẩn những bí mật sâu thẳm mà không ai có thể đoán trước được. Một buổi chiều nọ, khi ánh hoàng hôn nhuộm vàng những cánh đồng, Mai đang ngồi trong nhà, lặng lẽ nhìn ra ngoài qua cửa sổ. Cô thấy bà Lan đang trò chuyện cùng một người lạ ngoài sân, một người đàn ông mà cô chưa bao giờ gặp. Người đàn ông đó mặc một chiếc áo màu xám cũ kỹ, ánh mắt sắc lạnh, dường như có điều gì đó không đúng. Lan mỉm cười, nhưng nụ cười ấy có phần miễn cưỡng, như thể bà đang cố gắng giấu một nỗi lo âu gì đó. Mai không nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát từ phía sau cửa. Cô cảm nhận được rằng có điều gì đó bất ổn. Dù vậy, cô không vội vàng chất vấn mẹ mà chỉ đứng dậy, rời khỏi phòng, cố gắng không để mẹ và người đàn ông kia nhận ra. Tối đó, khi cả gia đình đã quây quần bên mâm cơm, Mai cảm thấy có một khoảng cách vô hình giữa bà Lan và ông Minh. Dường như có điều gì đó khiến không khí trong nhà bỗng trở nên căng thẳng. Mai luôn là người nhạy bén, cảm nhận được sự thay đổi này, nhưng cô không dám hỏi. Cô không biết rằng chính những khoảnh khắc im lặng này sẽ là tiền đề cho những bi kịch sau này. Lan nhẹ nhàng đặt bát cơm xuống bàn. Ánh mắt bà mở đi như đang suy nghĩ về một điều gì đó rất xa vời. Ông Minh nhìn vợ, ánh mắt của ông chứa đựng những câu hỏi chưa được thốt ra. Những lời chưa kịp nói lại đọng lại trong không gian, bao trùm bầu không khí nhà ông Minh bằng một cảm giác mơ hồ, khó tả. Và rồi, như một vết rạn nứt vô hình, mọi thứ bắt đầu có sự thay đổi. Giữa không gian yên ả của làng quê, ông Minh luôn là người đàn ông có tiếng nói quyết định. Dù là người cha trầm tính, ông luôn cho rằng trách nhiệm của mình là làm những điều tốt nhất cho gia đình, đặc biệt là các con. Sau bao năm miệt mài chăm sóc gia đình, ông Minh đã đặt ra một kế hoạch cho tương lai của Lan, cô con gái út. Một ngày nọ, trong buổi chiều tà, khi cả gia đình quây quần bên bữa cơm, ông Minh ngồi trầm ngâm, mắt nhìn xa xăm. Lan, ông Minh lên tiếng, giọng ông đầy quyết đoán. Con sẽ kết hôn với Tấn, con trai gia đình giàu có trong làng. Đó là một cơ hội không thể bỏ qua. Con sẽ có cuộc sống đầy đủ, sung túc. Lan ngẩng đầu nhìn bố, đôi mắt long lanh, đầy sự hoang mang và lo lắng. Cô biết rằng quyết định của bố không chỉ là một lựa chọn thông thường, nó là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời cô. Lan, với tính cách dịu dàng và dễ mến, không dám phản đối bố. Cô chỉ im lặng, cảm giác nặng nề dâng lên trong lòng. Mai, cô con gái lớn, ngồi phía đối diện, tay lặng lẽ gắp một miếng thức ăn lên miệng mà không thể nuốt trôi.
Cả không gian như chợt tĩnh lặng. Mai không nhìn về phía ông Minh, nhưng từng lời ông nói như một lưỡi dao cắt sâu vào trái tim cô. Mai yêu Tấn, một tình yêu sâu đậm mà cô luôn giấu kín trong lòng. Tấn, người con trai mà cả gia đình tôn vinh, người mà cô đã âm thầm yêu thương suốt bao năm qua. Cô biết rằng sự yêu thương ấy sẽ chẳng bao giờ có kết quả, bởi gia đình đã sắp đặt Lan với anh. Và Mai cũng hiểu rằng đó là điều tốt nhất cho gia đình. Cô thà làm người chị hy sinh, chứ không thể làm điều gì để phá vỡ sự an ổn của gia đình. Mai, bà Lan, mẹ của Mai và Lan, lên tiếng. Bà nhìn cô con gái lớn với vẻ trìu mến. Con có hiểu không? Tấn là một chàng trai tốt. Anh ta có thể mang đến cho Lan một cuộc sống đầy đủ, giúp gia đình mình thoát khỏi cảnh nghèo khó. Mai gật đầu, nén cảm xúc vào trong. Cô không thể nói gì. Cô yêu Tấn, nhưng Mai đã chọn cách hy sinh, cách im lặng và chịu đựng. Cô lặng lẽ nhìn em gái Lan với ánh mắt vừa thương yêu vừa day dứt. Dẫu vậy, cô hiểu rằng trong cuộc sống này, đôi khi người ta phải đặt cái tôi xuống để nghĩ cho gia đình. Một ngày trước lễ đính hôn, Mai đã đến gặp Tấn. Cô đứng dưới ánh trăng sáng, nơi cánh đồng lúa rộng lớn, nơi mà cô và Tấn đã cùng nhau chơi đùa từ khi còn nhỏ. Tấn, với đôi mắt chân thành và nụ cười ấm áp, nhìn Mai như thể anh đã biết rõ chuyện gì sẽ xảy ra. Mai, em có muốn nói gì với anh không? Tấn cất tiếng, giọng anh như đầy sự lo lắng. Mai nhìn anh, đôi mắt ánh lên một nỗi buồn sâu thẳm. Tấn, em biết anh yêu em, nhưng em không thể làm gì khác. Anh là người em yêu, nhưng gia đình em cần anh. Em hy sinh để em gái em có thể hạnh phúc. Tấn nhìn cô, khuôn mặt anh đột ngột biến sắc, nỗi đau hiện rõ trên từng đường nét. Mai, em không phải hy sinh. Em có quyền yêu tôi. Chúng ta có thể. Mai khẽ lắc đầu, ngắt lời anh. Không, Tấn, nếu chúng ta tiếp tục, chỉ có thể làm tổn thương mọi người. Em không thể làm thế. Chúng ta không thể làm thế. Tấn im lặng. Anh nhìn Mai một lúc, rồi quay mặt đi. Mắt anh đầy vẻ thất vọng và đau đớn. Mai quay lưng đi, mỗi bước chân càng nặng nề hơn. Cô không thể dừng lại, vì đây là sự hy sinh duy nhất mà cô có thể làm để bảo vệ gia đình. Ngày hôm sau, đám cưới của Lan và Tấn diễn ra. Mai đứng trong góc phòng, quan sát em gái mặc chiếc áo cưới trắng tinh khôi. Khuôn mặt Lan tươi cười rạng rỡ. Mọi người vỗ tay chúc mừng, nhưng trong lòng Mai là một khoảng trống lớn, nơi tình yêu và niềm hy vọng đã bị bỏ lại phía sau. Mỗi bước đi của Lan trong lễ cưới như một nhát dao cắt vào trái tim Mai. Cô nhìn em gái, tự hỏi liệu đây có phải là quyết định đúng đắn không. Nhưng sự thật là Mai không còn đường lui. Tình yêu, hy sinh và những mối quan hệ gia đình phức tạp đã kết hợp lại tạo nên một bi kịch khó lòng vượt qua. Tình yêu của Mai và Tấn là một điều không thể có, và Mai biết điều đó. Nhưng câu chuyện của cô, câu chuyện về tình yêu, sự hy sinh và sự chọn lựa, sẽ không bao giờ kết thúc. Những quyết định sai lầm, dù có mang lại sự ổn định tạm thời, nhưng cuối cùng sẽ để lại những vết thương không thể xóa nhòa. Ngày cưới, cả làng như hòa vào niềm vui chung. Mọi người tụ tập đông đủ tại nhà ông Minh. Không khí tràn ngập tiếng cười, ánh đèn sáng rực rỡ và những lời chúc mừng hạnh phúc cho đôi tân lang, tân nương. Tấn và Lan, cặp đôi được cho là lý tưởng, đứng bên nhau, tay trong tay, khuôn mặt họ rạng ngời như hai bông hoa vừa nở. Đôi mắt Lan lấp lánh niềm vui, còn Tấn, tuy trông có chút mệt mỏi, nhưng ánh nhìn anh dành cho Lan ngập tràn yêu thương và sự âu yếm. Trong khi đó, Mai đứng một mình ở góc sân, lặng lẽ nhìn cảnh tượng ấy. Cô không thể chối bỏ được cảm giác đau nhói trong lòng, một nỗi đau quá lớn đến nỗi cô không biết làm gì ngoài việc đứng im, giả vờ mỉm cười. Mai, con không muốn ra ngoài chụp ảnh với em gái sao? Bà Lan gọi với lên từ trong nhà. Giọng bà có vẻ lo lắng, nhưng Mai chỉ mỉm cười. Nụ cười ấy gượng gạo đến mức khiến cô cảm thấy nghẹt thở. Không, mẹ à, con chỉ muốn ở đây một lát thôi. Mai đáp, giọng cô hơi khàn đi. Cô
cố gắng giữ cho không ai thấy sự chao đảo trong lòng mình. Tất cả mọi người đều nghĩ rằng Mai vui vẻ, vui mừng vì hạnh phúc của em gái mình. Nhưng họ đâu biết rằng trong trái tim Mai là một vết thương sâu hoắm. Cô nhìn Tấn và Lan nắm tay nhau, bước vào trong lễ đường, và mọi thứ trước mắt Mai trở nên mờ nhạt. Cô muốn chạy lại, muốn nói cho Tấn biết tình cảm mà cô đã giấu kín suốt bao năm qua, nhưng cô không thể. Mai biết, dù cô có nói gì đi nữa, mọi thứ cũng đã quá muộn. Em thật sự nghĩ rằng chị ổn à? Lan, khi nhìn thấy Mai đứng một mình, đã ra ngoài tìm chị, kéo cô vào trong nhà. Cô không hiểu tại sao chị lại đứng lặng lẽ như vậy, mặc dù đám cưới của mình đang diễn ra rất rộn ràng và vui vẻ. Mai chỉ mỉm cười, nhìn em gái với ánh mắt dịu dàng. Chị ổn mà, Lan. Chị vui vì em hạnh phúc. Nhưng em biết không, đôi khi hạnh phúc của người khác lại làm tổn thương bản thân mình. Lan nhìn Mai, đôi mắt cô tròn xoe, không hiểu hết những gì Mai đang nói. Chị nói vậy là sao ạ? Mai cúi đầu, không dám nhìn thẳng vào mắt em gái. Chị yêu Tấn, chị yêu anh ấy từ lâu rồi. Nhưng chị biết em ấy là người anh ấy cần. Còn chị chỉ có thể đứng nhìn. Lan đứng lặng, dường như không tin vào những gì vừa nghe. Cô nhìn Mai, rồi quay lại nhìn Tấn, người đang vui vẻ trò chuyện với bạn bè trong lễ cưới, không một chút lo lắng. Chị, em. Lan không biết phải nói gì. Nỗi đau trong lòng Mai hiện rõ trên khuôn mặt cô. Cô nhìn em gái, nhưng chỉ có thể im lặng. Cuối cùng, Lan chỉ biết ôm chầm lấy Mai, để cô chị lớn cảm nhận được rằng dù cho thế nào đi nữa, em vẫn luôn yêu thương chị, vẫn mãi mãi là người chị em thân thiết. Nhưng Mai, dù có sự an ủi từ em gái, cũng không thể làm gì để xoa dịu nỗi đau trong tim. Lễ cưới kết thúc, và trong khi mọi người vui vẻ ăn uống, Mai ngồi một mình trong góc vắng, mắt nhìn ra ngoài cửa sổ. Cảnh vật mờ mịt, giống như chính tâm trạng cô lúc này. Lúc này, Tấn bước vào phòng, thấy Mai ngồi đó, anh khẽ đi lại gần. Mai, em sao vậy? Tại sao không tham gia cùng mọi người? Mai quay lại nhìn Tấn, đôi mắt cô lấp lánh những giọt nước mắt. Anh không hiểu đâu, em chỉ là người thừa trong câu chuyện này. Em yêu anh, nhưng anh lại yêu em gái của em. Em đã cố gắng, Tấn, nhưng đó là cái giá của sự hy sinh. Tấn đứng lặng một lúc, rồi anh ngồi xuống cạnh Mai. Mai, em đừng nói thế. Em biết anh rất quý trọng em, nhưng anh không thể thay đổi được tình yêu mà anh dành cho Lan. Mai cười buồn, tựa đầu vào vai Tấn, như một đứa trẻ mệt mỏi. Em hiểu rồi, chỉ là em phải học cách sống với nó. Ngày hôm sau, đám cưới đã qua, nhưng đối với Mai, sự hy sinh không có nghĩa là cô sẽ tìm lại được hạnh phúc. Cô không thể quay lại, không thể thay đổi điều gì. Và trong khi Lan và Tấn bắt đầu một cuộc sống mới, Mai chỉ có thể sống với những ký ức đã cũ và những nỗi đau không thể xóa nhòa. Sau đám cưới, mọi thứ diễn ra như một câu chuyện cổ tích, ít nhất là trong mắt mọi người. Lan và Tấn, với vẻ ngoài hạnh phúc, được xem là cặp đôi hoàn hảo trong làng. Tất cả đều chúc phúc, và ai cũng tin rằng họ sẽ sống hạnh phúc mãi mãi. Nhưng thời gian trôi đi, và điều gì đó bắt đầu thay đổi. Tấn, người chồng mới cưới, không thể không nhận ra rằng có điều gì đó không ổn. Lan, cô vợ anh yêu, dường như ngày càng trở nên xa lạ. Ban đầu, anh nghĩ đó chỉ là sự thay đổi tự nhiên của cuộc sống vợ chồng. Nhưng rồi, những hành động của Lan không giống với cô gái mà anh đã từng yêu thương. Cô ấy trở nên lạnh nhạt, thường xuyên im lặng và thờ ơ. Những buổi tối trước đây, Tấn và Lan vẫn ngồi nói chuyện lâu, cùng cười đùa và chia sẻ những giấc mơ. Nhưng bây giờ, khi Tấn cố gắng nói chuyện, Lan chỉ đáp lại một cách hững hờ. Ánh mắt cô trống rỗng, như thể cô đang ở một nơi rất xa. Một lần, khi cả hai đang ngồi ăn tối, Lan đặt đũa xuống, nhìn vào đĩa cơm mà không nói một lời. Tấn không thể ngừng nghĩ về điều này. Anh bắt đầu chú ý hơn vào từng cử chỉ của cô vợ mới cưới, từng lời nói, từng cái nhìn. Anh cảm giác có gì đó không ổn. Lan,
Em sao vậy? Tấn hỏi, giọng anh lo lắng. Lan ngẩng lên, ánh mắt cô vội vã tránh khỏi ánh mắt của anh. Không có gì, chỉ là mệt thôi, cô trả lời qua loa. Tấn không tin. Anh biết Lan không phải là người như vậy. Anh bắt đầu để ý kỹ hơn và nhận ra một điều. Không phải Lan thay đổi, mà là cô đang che giấu một bí mật sâu kín mà anh không thể hiểu nổi. Một ngày nọ, khi cả gia đình đang quây quần ăn cơm, Tấn vô tình nghe thấy một cuộc đối thoại giữa Mai và bà Lan. Cô em gái vẫn thường trầm lặng và hiền lành, bỗng nhiên lại thốt lên những lời làm Tấn không thể không chú ý. Chị đã làm đúng chưa? Anh ấy không biết gì cả, Mai nói. Giọng cô nhẹ nhàng nhưng ẩn chứa sự kiên quyết. Bà Lan chỉ thở dài. Cứ để mọi chuyện tự nhiên thôi. Con đã hy sinh vì gia đình, đừng làm khó bản thân. Câu nói này như một cú đấm mạnh vào đầu Tấn. Anh quay lại nhìn, thấy Mai đứng ở đó. Đôi mắt của cô ánh lên một nỗi buồn sâu sắc mà anh chưa từng thấy trước đây. Tấn không thể kìm nén nổi nữa. Anh bước lại gần Mai, giọng anh đầy lo lắng và bối rối. Mai, em đang nói gì vậy? Anh không hiểu. Mai nhìn Tấn, nụ cười của cô có vẻ gượng gạo. Anh không cần hiểu đâu, Tấn. Đó là quyết định của em. Em chỉ muốn thấy em gái hạnh phúc. Tấn, dù vẫn còn mơ hồ, bắt đầu nhận ra một điều gì đó. Cảm giác bất an trong lòng anh ngày càng lớn dần. Anh nhìn vào đôi mắt của Mai, và trong những giây phút đó, tất cả như vỡ lẽ. Mai đã yêu anh. Chính cô là người mà anh đã yêu thương sâu đậm trước khi mọi chuyện xảy ra. Không phải Lan, mà là Mai, người luôn đứng sau những quyết định mà cô cho là đúng đắn. Tấn bàng hoàng, không thể tin vào sự thật vừa được hé lộ. Mai, có phải em là người đã hy sinh tất cả không? Tấn hỏi, giọng anh nghẹn lại. Mai mỉm cười, nhưng không có niềm vui trong nụ cười ấy. Em không hy sinh, Tấn. Em chỉ là một người không thể có được anh. Vì em yêu anh, em đã làm tất cả vì gia đình này. Nhưng em biết em không thể thay đổi được gì nữa. Tấn lùi lại một bước, ánh mắt anh trống rỗng, không biết phải làm gì. Anh nhìn Lan, cô vợ đang ngồi lặng lẽ một góc, ánh mắt lạnh nhạt và xa cách. Và rồi, trong khoảnh khắc đó, anh nhận ra cái mà anh nghĩ là tình yêu thực ra chỉ là sự lừa dối của chính mình. Tấn ngồi lặng thinh trong căn phòng tối, mọi âm thanh như bị ngưng đọng xung quanh. Cảm giác bàng hoàng, đau đớn xâm chiếm tâm trí anh. Anh không thể tin vào sự thật vừa hé lộ. Mọi thứ anh từng nghĩ là đúng đắn, là tình yêu đích thực, bỗng chốc trở thành một bi kịch không thể tránh khỏi. Lan, người vợ mà anh luôn tin yêu, hóa ra lại là em gái của Mai, người anh đã thầm yêu từ lâu. Mai, người đã hy sinh cả tình yêu của mình để tạo nên cái kết mà anh tưởng là hạnh phúc, lại chính là người đứng sau tất cả. Tấn quay sang nhìn Lan. Đôi mắt cô vợ ấy giờ đây như một tấm gương phản chiếu sự lạnh lùng, xa cách. Những gì anh cảm nhận được không phải là sự ấm áp của một gia đình mới bắt đầu, mà là sự trống rỗng và im lặng đáng sợ. Anh không biết phải làm gì, vì mọi quyết định lúc này đều như một con dao đâm vào trái tim anh. Lan, em biết tất cả sao? Tấn hỏi, giọng anh nghẹn lại. Lan chỉ cúi đầu, không dám nhìn thẳng vào mắt anh. Cô gật nhẹ, đôi mắt đầy vẻ tội lỗi nhưng không thể lên tiếng. Mai đã yêu anh, Tấn. Lan thì thầm, từ lâu rồi, nhưng cô ấy không thể nói ra vì gia đình, vì em. Tấn ngồi sụp xuống, tay ôm đầu. Một cơn đau quặn thắt cả thể xác và tâm hồn. Mọi thứ anh biết, mọi thứ anh đã tin tưởng giờ đây lại tan vỡ không một dấu vết. Anh đứng dậy, nhìn quanh như tìm kiếm một lý do, một câu trả lời. Nhưng không có gì ngoài sự im lặng, nặng nề và không thể lấp đầy. Mai đứng ở cửa, đôi mắt cô đỏ hoe, mệt mỏi. Cô bước vào, và khi ánh mắt của cô gặp ánh mắt Tấn, mọi thứ dường như đứng lại. Không ai nói gì, nhưng cả hai đều hiểu rằng bi kịch đã bùng nổ và chẳng có gì có thể cứu vãn được nữa. Anh đừng nhìn em như vậy, Tấn.
Em chỉ muốn anh hạnh phúc, Mai nói. Giọng cô nghẹn ngào, như một lời xin lỗi muộn màng. Tấn lặng lẽ quay đi, không muốn đối diện với cô nữa. Anh đã không nhận ra, hay có lẽ anh không muốn nhận ra, rằng Mai chính là người anh yêu thật lòng, người anh đáng ra phải ở bên, chứ không phải Lan. Chúng ta sẽ làm gì bây giờ? Tấn hỏi, đôi mắt anh đầy sự tuyệt vọng. Mai khẽ lau nước mắt, mỉm cười gượng gạo. Anh sẽ hạnh phúc với Lan. Em sẽ tìm cách để chấp nhận điều này, dù đau đớn đến mức nào. Nhưng trái tim Tấn không thể chịu đựng được nữa. Anh vội vã chạy ra ngoài, không nói một lời, không quay lại. Mai đứng đó, nhìn theo bóng anh, lòng tràn ngập sự buồn bã và tuyệt vọng. Tất cả những gì cô làm, tất cả những gì cô hy sinh, giờ đây chỉ để lại một mảnh vỡ trong lòng. Cô yêu anh, nhưng có lẽ tình yêu ấy chưa bao giờ là đủ. Ông Minh, người cha đáng kính của họ, cuối cùng cũng bước vào. Ông đứng yên, nhìn cảnh tượng gia đình tan vỡ trước mắt mình, nhưng không thể làm gì. Ông đã từng tự hào về gia đình này, về sự hòa thuận giữa các con, nhưng giờ đây ông chỉ còn lại sự bất lực. Cả gia đình đều đã rơi vào vực thẳm, và ông không biết cách nào để kéo họ ra khỏi đó. Ông ơi, mọi chuyện sẽ ra sao bây giờ? Bà Lan, vợ ông, nghẹn ngào hỏi. Con gái chúng ta và Tấn. Ông Minh im lặng nhìn vào bàn tay mình. Đôi mắt ông như đã mất hết hy vọng. Không ai có thể thay đổi được những gì đã xảy ra. Bà, tất cả chỉ vì sự hy sinh và những quyết định sai lầm. Tất cả những gì ông Minh có thể làm lúc này chỉ là đứng đó, chứng kiến gia đình mình tan vỡ mà không thể cứu vãn. Mọi thứ như một vết thương không thể lành lại, dù họ có cố gắng đến đâu. Bi kịch đã bùng nổ, và chẳng ai trong gia đình có thể lường trước được hậu quả của nó. Mai đứng trước mặt Tấn, nước mắt lăn dài trên má. Cô cảm thấy trái tim mình như đang tan vỡ từng mảnh. Mọi thứ cô làm, mọi hy sinh mà cô đã trải qua, giờ đây như một cơn ác mộng mà cô không thể tỉnh dậy. Cô không biết phải nói gì, chỉ biết im lặng và cúi đầu, lòng nặng trĩu sự ân hận. Tấn đứng đó, ánh mắt anh lạnh lẽo và đầy sự tổn thương. Một phần trong anh muốn chạy đến, ôm lấy Mai và nói rằng anh hiểu, nhưng lý trí lại ngăn cản. Anh không thể tha thứ cho chính mình vì đã không nhận ra sự thật sớm hơn. Anh cũng không thể tha thứ cho Mai, người đã luôn ở bên anh mà lại giấu giếm tình cảm thật sự của mình. Mai, em không biết phải nói gì nữa, Tấn khẽ nói. Giọng anh trầm xuống, như một cơn sóng vỗ vào bờ không dứt. Em là người em gái mà anh yêu quý nhất, vậy mà em lại làm thế với anh. Làm sao anh có thể chấp nhận được? Mai nhìn anh, đôi mắt đỏ hoe, đầy sự buồn bã. Anh biết không, Tấn, em đã yêu anh từ rất lâu rồi, nhưng em không thể nói ra. Em không muốn phá vỡ hạnh phúc của em gái mình, không muốn gia đình này rối ren vì một tình yêu sai lầm. Em đã lựa chọn hy sinh, vì em tin rằng nếu mình làm thế, tất cả sẽ ổn. Mai dừng lại một lát, hít một hơi thật sâu để lấy lại bình tĩnh. Em yêu anh, nhưng em cũng yêu gia đình mình. Em không thể sống trong sự giằng xé giữa tình yêu và nghĩa vụ. Anh không hiểu được, nhưng em phải làm vậy. Đó là cái giá của sự hy sinh, cái giá mà em phải trả để bảo vệ mọi thứ. Tấn nhìn cô, mắt anh không còn cứng rắn như trước, mà lấp lánh sự đau đớn. Anh cảm nhận được sự thật sâu sắc trong lời nói của Mai, nhưng không thể nào chấp nhận được sự phản bội mà anh đã nhận. Tình yêu của Mai, dù đẹp đến đâu, giờ đây lại mang đến nỗi đau quá lớn. Em không thể nói là anh hiểu được, Mai, nhưng anh không thể chấp nhận rằng mình lại bị lừa dối một cách tàn nhẫn như vậy. Tấn nghiến răng, rồi xoay lưng bước đi. Anh không thể yêu em, Mai. Anh không thể yêu một người đã làm tổn thương mình đến vậy. Mai đứng đó, nước mắt chảy xuống không ngừng. Cô cảm thấy nỗi đau này như một vết thương không bao giờ lành. Cô đã hy sinh tất cả, nhưng rồi nhận lại được gì? Nỗi đau, sự từ chối và một tình yêu không thể có được. Cô chỉ có thể đứng nhìn Tấn rời đi, không biết tương lai sẽ đưa cô đi đâu. Một lúc sau, Mai quay lại nhìn Lan, người vợ của Tấn, người đang đứng trong góc phòng.
đôi mắt trống rỗng và đầy sự buồn bã. Lan không nói gì, chỉ nhìn Mai với ánh mắt vô cùng phức tạp, như một người ngoài cuộc. Cô biết rằng mình không thể trách Mai, nhưng nỗi đau từ sự phản bội của chị gái lại làm cô không thể tha thứ. Lan, Mai khẽ gọi, giọng đầy sự buồn tủi. Chị xin lỗi em, vì mọi thứ. Lan nhìn Mai, khẽ lắc đầu, một nụ cười buồn hiện lên trên môi. Chị không cần phải xin lỗi em, Mai. Em không phải là người có lỗi, chị mới là người đã làm sai, và giờ đây em phải chịu đựng. Mỗi lời nói của Lan như một nhát dao sắc nhọn đâm vào tim Mai. Cô không thể thay đổi được gì, không thể xóa đi những vết thương mà cô đã tạo ra. Nhưng ít nhất, cô hy vọng Lan sẽ tha thứ cho cô, cho sự hy sinh mà cô đã chọn. Trong khi đó, Tấn rời khỏi nhà, lang thang vô định trên con đường vắng. Anh không biết mình đang đi đâu, nhưng trái tim anh như đã chết, như không còn lý do gì để tồn tại nữa. Cả quá khứ và hiện tại đều không thể chữa lành nỗi đau trong anh. Anh đã mất đi người anh yêu, nhưng lại nhận ra rằng tình yêu này có thể không bao giờ thật sự là của anh. Đối với Tấn, quá khứ không thể thay đổi, nhưng anh cũng nhận ra rằng chính anh phải trả giá cho sự mù quáng của mình, cho những tình cảm chưa từng được thổ lộ và những lời nói không thể cất lên. Quá khứ đã qua, nhưng cái giá của nó sẽ theo anh suốt đời. Cả gia đình rơi vào một sự im lặng nặng nề. Những lời nói không thể thốt lên, những nỗi đau quá lớn để có thể chia sẻ. Mai rời khỏi nhà, bước đi trong đêm tối, tìm kiếm sự yên tĩnh mà cô không thể tìm thấy trong căn nhà đầy rẫy những ký ức. Cô không thể đối mặt với cha mẹ, không thể nhìn thấy Tấn hay Lan mà không cảm thấy như một kẻ tội đồ. Mỗi bước đi của cô như một cuộc hành trình vô định, không phải để trốn chạy, mà để đối diện với chính mình, để tìm kiếm sự tha thứ mà cô biết rằng có thể sẽ không bao giờ tìm thấy. Mai dừng lại ở một con đường vắng, đứng lặng lẽ, nhìn về phía xa. Cơn mưa nhẹ bắt đầu rơi, giống như những giọt nước mắt không ngừng rơi trong lòng cô. Mình đã sai rồi, sai lầm của mình quá lớn, nhưng liệu mình có thể tha thứ cho chính mình không? Mai tự hỏi. Cô không biết câu trả lời, nhưng ít nhất cô biết mình phải sống tiếp, dù thế nào đi nữa. Tại nhà, Lan vẫn ngồi một mình trong phòng, đôi mắt trống rỗng. Tình yêu của Tấn đã ra đi, và trong cô giờ chỉ còn lại một nỗi trống vắng mênh mông. Nhưng rồi, một suy nghĩ chợt lóe lên trong lòng cô. Dù Tấn không yêu mình, nhưng liệu cô có thể yêu chính mình không? Và liệu cô có thể tha thứ cho Mai, người mà cô vẫn gọi là chị? Lan đứng dậy, bước ra ngoài, trái tim đầy sự giằng xé. Cô tìm thấy Mai, ngồi co ro bên một góc nhỏ của công viên. Nhìn thấy bóng dáng Mai mệt mỏi, Lan không nói gì, chỉ lặng lẽ ngồi xuống bên cạnh. Cả hai đều im lặng, mỗi người đang chìm trong suy nghĩ của riêng mình. Một lúc sau, Lan lên tiếng, giọng cô mềm mại nhưng kiên quyết. Chị, em đã suy nghĩ rất nhiều. Em không biết có thể tha thứ cho chị hay không, nhưng em biết rằng tình yêu của em dành cho chị là thật. Chị là người duy nhất mà em không thể trách cứ. Em không thể yêu Tấn như em đã nghĩ, nhưng em cũng không muốn mất chị. Chị đã hy sinh quá nhiều để bảo vệ gia đình, để bảo vệ em. Vậy nên, em sẽ tha thứ cho chị. Mai nhìn Lan, ánh mắt đầy sự ngạc nhiên và cảm kích. Em thật sự tha thứ cho chị? Mai nghẹn ngào hỏi. Chị là người em yêu quý nhất, Lan đáp. Em không thể sống trong hận thù. Chỉ cần chị tha thứ cho mình, chị sẽ tìm thấy một con đường khác, và em sẽ không để chị một mình trong cuộc hành trình đó. Mai không thể kiềm chế được cảm xúc. Những giọt nước mắt lặng lẽ rơi xuống, như thể một phần gánh nặng trong lòng cô đã được vơi đi. Cô không biết liệu những lời của Lan có đủ để chữa lành mọi vết thương hay không, nhưng ít nhất trong khoảnh khắc này, cô cảm nhận được sự tha thứ. Một sự tha thứ từ trái tim, không phải vì trách nhiệm, mà vì tình yêu chân thành mà Lan dành cho cô. Trong khi đó, Tấn vẫn còn một mình, bước đi trong đêm. Đôi mắt anh tràn ngập sự tổn thương. Anh không thể quên được những gì đã xảy ra, không thể tha thứ cho chính mình vì những sai lầm không thể cứu vãn. Nhưng trong lòng anh vẫn còn một niềm hy vọng nhỏ nhoi. Liệu có thể có một cơ hội để chữa lành tất cả, để tìm lại được tình yêu và sự bình yên?
Anh không biết, nhưng anh sẽ tiếp tục tìm kiếm, dù biết rằng con đường phía trước không dễ dàng. Thời gian trôi qua, như một cơn mưa nhẹ lướt qua những vết thương chưa lành. Gia đình ông Minh dần dần tìm lại sự bình yên mà họ đã đánh mất. Mỗi ngày, những ký ức đau buồn, những sự giằng xé trong lòng của từng thành viên dần dần phai mờ. Nhưng không phải là quên đi, đó là sự chấp nhận, một bước đi mới hướng tới sự hòa giải. Mai đã quyết định quay trở lại nhà sau những ngày tháng lẩn trốn trong cơn giông tố của chính mình. Trái tim cô đầy nỗi lo âu, đầy sự hối hận, nhưng cô biết rằng chỉ có đối diện với sự thật mới có thể xoa dịu được mọi nỗi đau. Cô bước vào căn nhà thân yêu, nơi mọi thứ vẫn như cũ, nhưng trong lòng cô lại là một không gian khác, một không gian đã thay đổi, một không gian đầy những ngổn ngang cảm xúc. Ông Minh, mặc dù không nói gì, nhưng khi nhìn thấy Mai quay về, đôi mắt ông lấp lánh những giọt lệ giấu kín. Ông biết, đó là những giọt nước mắt của sự tha thứ, của một người cha yêu thương con cái dù cho chúng đã phạm phải những sai lầm lớn lao. Con gái à, ông nói khẽ, cha không biết đã làm gì sai, nhưng cha hiểu rồi. Chỉ có tình yêu và sự tha thứ mới có thể chữa lành vết thương. Mai đứng lặng người, không biết nên nói gì. Cô chỉ khẽ gật đầu, đôi mắt đỏ hoe vì những giọt nước mắt không thể dừng lại. Con xin lỗi, cha mẹ, và cả anh Tấn nữa. Con đã làm tổn thương mọi người, và con không biết phải làm sao để bù đắp. Trong không khí im lặng, Tấn bước vào. Đôi mắt anh cũng đầy những tâm tư chất chứa. Anh nhìn Mai, rồi nhìn ông Minh, trong lòng đầy những cảm xúc phức tạp. Nhưng rồi, anh thở dài, bước lại gần Mai. Tôi đã từng giận chị. Tôi nghĩ rằng mình sẽ không thể tha thứ cho chị. Nhưng giờ đây, tôi nhận ra, giận dữ không giúp gì cả. Chỉ có sự hiểu biết, và có lẽ là sự đồng cảm. Mai ngẩng lên, ánh mắt đầy sự ngỡ ngàng. Nhưng rồi cô cảm nhận được sự thay đổi trong giọng nói của Tấn. Không còn sự giận dữ, mà là một điều gì đó sâu sắc hơn. Một sự tha thứ âm thầm mà cô có thể cảm nhận được trong từng lời nói của anh. Ông Minh nhìn các con mình, rồi nở một nụ cười nhẹ. Mỗi người đều có những lỗi lầm, và chúng ta không thể sống mãi với những lỗi lầm ấy. Hãy sống với tình yêu, vì chỉ có tình yêu mới có thể vượt qua tất cả. Tấn, mặc dù trong lòng vẫn còn những nỗi buồn, nhưng ít nhất giờ đây anh cảm thấy nhẹ nhõm hơn, như thể một gánh nặng lớn đã được gỡ bỏ. Anh nhìn Mai và nói, chúng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng chúng ta có thể làm lại từ bây giờ. Hãy cùng nhau bước đi, không phải với sự hối hận, mà với sự tin tưởng rằng mọi chuyện sẽ tốt đẹp hơn. Mai cảm thấy lòng mình dâng lên một cảm giác ấm áp. Cô không thể ngờ rằng một ngày, cô lại có thể nhận được sự tha thứ, sự đồng cảm từ những người mà cô đã làm tổn thương sâu sắc. Cô quay sang ông Minh và Tấn, khẽ nói, cảm ơn các anh, cảm ơn cha. Con sẽ làm mọi thứ để chứng minh rằng con xứng đáng với tình yêu này. Cả gia đình không còn những lời nói lớn lao, chỉ là những ánh mắt lặng lẽ trao cho nhau, như thể họ đã tìm được con đường của sự bình an. Họ không cần phải nói ra tất cả, vì trong sâu thẳm trái tim mỗi người, họ đã hiểu rằng chỉ có sự tha thứ và tình yêu mới giúp họ vượt qua tất cả những thử thách cuộc sống. Mai đứng dậy, tiến lại gần Tấn, đặt tay lên vai anh, ánh mắt đầy sự chân thành. Tấn, con đường phía trước không dễ dàng, nhưng nếu anh đồng hành cùng em, chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua. Tấn quay lại nhìn Mai, trong lòng anh không còn sự phẫn uất, thay vào đó là một hy vọng mới. Anh gật đầu, nhẹ nhàng đáp, chúng ta sẽ cùng nhau, Mai. Câu chuyện này, dù đau thương nhưng lại đầy hy vọng, như một bản nhạc vừa buồn nhưng cũng đầy cảm xúc. Tình yêu, sự hy sinh và sự tha thứ không phải lúc nào cũng đến dễ dàng, nhưng nó luôn là chìa khóa để mở ra cánh cửa của sự bình yên, của sự tái sinh sau bi kịch. Mai, trong suốt quãng thời gian đầy khó khăn, đã dám đối mặt với sự thật và hy sinh tình yêu của mình vì gia đình. Cô không còn nghĩ đến bản thân, mà chỉ mong muốn giữ gìn những mối quan hệ quý giá trong cuộc đời mình. Tôi đã sai, nhưng tôi không hối hận, Mai tự nhủ trong lòng. Dù tình yêu của cô với Tấn chưa bao giờ có thể trọn vẹn, nhưng cô biết rằng đôi khi sự hy sinh lại là lựa chọn đúng đắn nhất. Tấn,
sau tất cả những giằng xé trong lòng, cũng đã nhận ra rằng không phải tất cả mọi thứ đều có thể kiểm soát được. Anh nhìn lại hành trình của mình với sự giận dữ, tổn thương và cả thất vọng. Nhưng rồi anh cũng hiểu ra một điều, chính sự tha thứ mới là điều giúp anh có thể bước tiếp. Anh không thể thay đổi quá khứ, nhưng anh có thể làm chủ tương lai. Anh không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng anh có thể thay đổi cách anh đối diện với nó. Tấn tự nói với mình khi anh nhìn vào mắt Mai với ánh mắt đầy sự hiểu biết và đồng cảm. Họ không thể trở về như trước, nhưng ít nhất họ đã vượt qua được rào cản lớn nhất, sự giận dữ và thiếu hiểu biết. Ông Minh, dù lòng đầy hối hận, nhưng ông cũng nhận ra rằng trong cuộc sống, không phải lúc nào quyết định của mình cũng đúng đắn. Gia đình ông đã trải qua nhiều đau khổ, nhưng cũng chính trong những giây phút tưởng như tuyệt vọng ấy, ông tìm ra bài học lớn nhất trong đời. Tình yêu và sự tha thứ mới là sức mạnh to lớn giúp họ vượt qua được mọi thử thách. Cha xin lỗi các con, ông Minh nói khẽ, giọng ông nghẹn ngào. Cha đã nghĩ quá nhiều về lý trí mà quên mất rằng trong cuộc sống này, trái tim mới là nơi cần được lắng nghe. Mai, Tấn và ông Minh cùng nhau nhìn lại quãng đường đã qua, với những đau thương, nhưng cũng với những khoảnh khắc của sự hiểu biết và yêu thương. Cuối cùng, họ nhận ra rằng bi kịch mà họ đã trải qua không phải là kết thúc, mà là một sự khởi đầu mới. Họ không còn phải tìm kiếm sự hoàn hảo, mà chỉ cần sống thật với nhau, yêu thương nhau trong những điều nhỏ bé nhất. Câu chuyện này là một lời nhắc nhở cho tất cả chúng ta rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng. Đôi khi chúng ta gặp phải những thử thách khó khăn, và đôi khi chính những thử thách ấy lại giúp chúng ta trưởng thành hơn. Mỗi quyết định, dù là sai lầm, đều dẫn đến những bài học quý giá. Quan trọng là chúng ta biết đứng lên, tiếp tục bước đi và không bao giờ từ bỏ hy vọng. Trong thế giới này, tình yêu và sự tha thứ là hai điều mạnh mẽ nhất. Và khi chúng ta hiểu được điều này, chúng ta sẽ vượt qua được mọi bi kịch, bất kể chúng đau đớn đến đâu. Cuộc sống không thể tránh khỏi thử thách, nhưng nó cũng đầy ắp những cơ hội để thay đổi, để tìm lại niềm vui và để xây dựng lại những mối quan hệ trong cuộc đời mình. Lời kết này không phải là kết thúc của một câu chuyện, mà là sự mở ra một chương với một chương đầy hy vọng, đầy sự tha thứ và đầy yêu thương. Sau tất cả những đau thương và mất mát, gia đình ông Minh cuối cùng đã tìm lại được sự bình yên mà họ từng đánh mất. Dù vết thương trong lòng chưa thể lành ngay lập tức, nhưng họ đã học được cách đối diện với nó, vượt qua những bi kịch mà cuộc sống đã đặt ra trước mắt. Tấn và Mai, hai con người đã từng yêu nhau, nhưng giờ đây không còn là đôi tình nhân, lại trở thành những người bạn đích thực. Họ hiểu rằng tình yêu đôi khi không phải là sự sở hữu hay chiếm đoạt, mà là sự tôn trọng và những ký ức đẹp đẽ mà họ đã cùng nhau trải qua. Mai, mình không thể quay lại như trước, Tấn nói. Ánh mắt anh tràn ngập sự cảm thông. Nhưng ít nhất mình có thể bắt đầu lại từ một nơi khác. Chúng ta vẫn có thể là bạn, không phải sao? Mai nhìn vào mắt anh, nở một nụ cười nhẹ nhàng. Mình đồng ý. Mình sẽ không bao giờ quên những kỷ niệm đẹp mà chúng ta đã có. Nhưng mình hiểu rằng cuộc sống cần chúng ta phải tiếp tục đi tiếp, dù đôi lúc nó khó khăn như thế nào. Lan, sau tất cả những giằng xé trong lòng, giờ đây đã tìm được sự bình an. Cô hiểu rằng tình yêu không thể bị ép buộc, và những cảm xúc sâu thẳm trong lòng mình đã tìm được lối thoát. Cô không còn cảm thấy sự ghen tuông hay oán giận, mà thay vào đó là sự trân trọng những gì cô đã có và sự tôn trọng đối với bản thân mình. Lan bắt đầu tìm thấy hạnh phúc riêng cho mình, dù con đường ấy không phải lúc nào cũng trải hoa hồng. Anh luôn xứng đáng có được hạnh phúc của riêng mình, Lan nói với Tấn. Giọng cô nhẹ nhàng nhưng đầy quyết tâm. Anh và Mai đều đã học được những bài học lớn. Còn tôi cũng sẽ tìm được con đường của mình. Cuối cùng, ông Minh, người cha từng luôn nghiêm khắc và bảo thủ, giờ đây cũng nhận ra rằng tình yêu là điều cần phải trân trọng và hiểu thấu. Ông đã nhận ra rằng không phải lúc nào quyết định của mình cũng đúng, nhưng ông vẫn luôn sẵn sàng sửa sai, và sẽ không để gia đình mình phải chịu đựng thêm bất kỳ đau khổ nào. Ông cũng tin rằng, với những bài học quý giá mà mọi người trong gia đình đã trải qua, họ sẽ bước vào tương lai với một trái tim mạnh mẽ hơn. Chúng ta không thể thay đổi quá khứ, ông Minh nói.
tay xoa dịu bờ vai của Lan. Nhưng chúng ta có thể xây dựng tương lai. Chúng ta có thể làm lại từ đầu. Và không có gì quý hơn tình yêu thương và sự tha thứ. Gia đình ông Minh, mặc dù đã trải qua vô vàn thử thách, nhưng giờ đây họ cùng nhau xây dựng lại cuộc sống. Những bài học từ quá khứ đã giúp họ trưởng thành hơn và hy vọng về một tương lai sáng ngời hơn bao giờ hết. Họ không còn chỉ đơn thuần là những người thân trong gia đình, mà là những người bạn, những người đồng hành sẵn sàng lắng nghe và sẻ chia cùng nhau. Câu chuyện này chính là lời nhắc nhở về sự quan trọng của tình yêu, sự tha thứ và sự trưởng thành trong mỗi con người. Dù cuộc sống có đưa đẩy chúng ta vào những tình huống khó khăn, nhưng nếu chúng ta biết lắng nghe trái tim, biết tha thứ cho chính mình và người khác, thì mọi thử thách cũng sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Và nếu bạn cảm thấy câu chuyện này đã chạm vào trái tim mình, hãy ủng hộ kênh Giác Ngộ Tâm Trí để chúng ta có thể cùng nhau chia sẻ thêm nhiều câu chuyện ý nghĩa, những bài học cuộc sống sâu sắc và cùng nhau hướng tới sự hiểu biết và hạnh phúc đích thực. Mỗi câu chuyện là một bài học, mỗi bài học là một bước đi hướng tới một cuộc sống sáng ngời hơn.